Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sẽ xử lý cái lỗi Toshiba với cái lỗi F2 này và xử lý cái phần lắp thay cái lẫy này nhá. Trước khi thay thì mình sẽ xử lý cái này cho các bạn nào mà chưa có cái lẫy để thay nhá, thì mình sẽ xử lý cái lẫy này, xử lý cái này làm cho cái lẫy nó giữ làm sao cái phần này nó không nhô lên nhá, nhô lên là nó sẽ bị phì hơi thì mình có thay cái lẫy này, thay cái lẫy điểm mới thì cũng không không được 3 hôm thì nó lại hỏng nha các bạn nhá. Đây là mình tiến hành cắm nguồn này, mình cấp nguồn cho nó nhá. Với cái lỗi F2 này mà không bị thường xuyên nhé các bạn nhé, thì mình có thể reset nha các bạn nhé. Reset này có rất nhiều cách nha các bạn nhé. Có cách thì mình tháo ra, mình tháo pin ra là mình có thể reset được lỗi này. Và một cái cách khác là reset bằng phím nhé các bạn nhé. Lâu lắm thì mình không reset cái cách này. Reset này thường là phải giữ trong khoảng 30 giây nhé. Mình lâu lắm mình không thao tác này cũng không nhớ lắm này. Như là nút cancel này, bấm nút cancel với nút menu thì phải, trong vòng khoảng 30 giây nhé các bạn nhé. Đó, các bạn thấy cũng chưa đến 30 giây đâu là đã reset này, và khi đó mình bấm nấu bình thường nhé. Đó, mình nấu có thể bấm nấu bình thường là các bạn nhé. Sau khi bấm nấu bình thường này nhé, mà các bạn sử dụng mà vẫn bị cái tình trạng cái tình trạng mà nấu mà nó vẫn bị lỗi F2 ấy, thì khi đó thì mình sẽ xử lý bằng một cái cách khác nhé. Ở cái video này thì mình sẽ hướng dẫn cách đó, còn cái cách đầu tiên này các bạn có thể áp dụng nhé. Nếu mà nó bị báo nhiều lần quá thì lúc đó mới cần phải mang ra thợ nhé các bạn nhé. Hãy bấm nút cancel và nút menu này, giữ khoảng nhiều nhất là 30 giây nhé, mà không reset được thì phím đang bị lỗi nhé. Đây là mình bấm lỗi bình thường này. Đấy. Rồi nó sẽ nấu bình thường nhé. Trong trong thời gian chờ cái nồi này nó nóng mà nó báo lỗi lại thì mình sẽ xử lý cái phần lắp vung này nha các bạn nhé. Đây, trước tiên thì mình đi xử lý cái lẫy này trước nha các bạn nhé. Mình tháo cái lẫy này ra. Mình tháo cái lẫy ra, các bạn nhìn này. Sau một thời gian sử dụng thì cái phần lẫy này nó không còn thẳng như ban đầu, từ điểm đầu này, điểm cuối này nó không thành một đường thẳng mà thành cong nhá. Cong là nó vành lên đây này, cong mà vòng lên đây, thì cái phần này khi các bạn đậy nắp nồi này, cái phần cá này nó sẽ mắc vào đây nhá. Bây giờ mình sẽ khò cái phần này nóng và mình ép xuống mặt bàn phẳng để cái này nó thấp xuống, sẽ giữ được cái này nhá. Và tiến hành xử lý đây. Mình dùng cái khò này, mình khò này các bạn này, khò hai bên nhá, hai bên để nó nóng đều. Sau khi nó nóng đều này, các bạn dí sẽ xuống này. Đây mình để cái nhiệt vừa phải, không nóng quá nha các bạn nhé. Nóng quá thì nó sẽ sinh ra cháy nhé, nên là vừa phải.
Mình sẽ dừng video để mình xử lý nhá. Xử lý nó lâu các bạn xem lại mất thời gian nhé. Đây là sau khi mình khò này các bạn này, khò này cho nó nóng ra nhé. Cái này nó cũng cũ rồi, cái này thì mình nhìn thấy cái nhựa này nó kém này này. Khi mình dí xuống các bạn nhìn này, nó có hiện tượng lết lết này. Đây là mình làm để cho các bạn nào mà dùng đối với những cái phần nhựa này nó vẫn còn ngon nhé. Còn ngon thì mình sẽ tham khảo để mình xử lý cái này để mình dùng tạm nhé. Hai cái này nó đang có hiện tượng cụp vào này thì mình sẽ lại khò theo mình đẩy cái này ra nhé. Đẩy hai cái phần lẫy này ra nhé, để cho nó áp vào hai bên này nó chặt nha các bạn nhé. Đấy, mình sấy mình khò hai cái bên này rồi mình đẩy cái phần này ra nhé. Đấy, trong khi xử lý cái này nó đã báo F1 này các bạn này. Nhiệt nó báo thế này là con cảm biến này cần phải thay nha các bạn nhé. F1, F2 hay là F3, F4 thì nó cũng là chỉ là báo cảm biến này. Một nhiệt độ thấp quá, nhiệt độ cao quá hoặc là bị đứt nhá, không báo được nhiệt độ nhá. Mình xử lý xong cái phần này đã, mình rút cái điện cấp của nồi cơm ra để tí nữa mình xử lý nhá. Mình xử lý xong cái phần này mình sẽ tháo ra xử lý cái phần cảm biến nhé. Đấy, sau khi mình xử lý cái lẫy nó đã đẩy ra này, bạn nhìn này, đó các bạn nhìn thấy không? So với ban đầu này các bạn nhìn này, so với ban đầu thì cái phần này nó đã thấp hơn rất nhiều nhá, không còn hở toang hoác như ban đầu nhá. Cái này mình có thể đẩy nó xuống thấp hơn một chút nhá, để cái này nó đẩy xuống một chút thấp như này nữa ấy, thì các bạn phải xử lý cái phần này này. Đây các bạn nhìn này, nó đang hở cái phần mép này này. Mình phải làm sao mình đẩy cho cái phần nhựa này đang lên trên này. Mình muốn như thế nhá. Thì các bạn này nhìn này. Đấy, cái này nó đang hở này. Thì mình làm sao để cho nó cái này nó giữ vào đây thôi. Đấy. Đấy. Đây cái phần này, giữ ở đây này. Đó, mình phải làm sao này. Bây giờ mình sẽ sấy này. Mình sẽ sấy mềm đi nhá. Sấy cái này để nó mềm đi để sau mình sẽ cái màu hàn mình hàn lại, hàn giữ lại. Vì cái này rất ít khi mình phải tháo ra nên là các bạn cứ hàn yên tâm. Cái này mình sẽ xử lý và có thể đổ thêm ít keo vào đây nhé. Vì rất ít khi mình phải tháo nên các bạn yên tâm đi. Mình sẽ xử lý xong là mình sẽ quay thành quả cho mọi người xem nhé. Vì cái này thao tác này nó cũng mất thời gian mà cũng đó, mình xử lý để cho nó kín vào đây nhá. Còn các bạn nào mà thay cái này lẫy này thì bằng cái mới thì lại càng tốt nhá. Thì cái này, cái phần này mình đẩy lên nó bằng này, mình lồi nó kín hơi thì cái phần hơi thừa nhá, hơi nó bị phì nó không phả thẳng vào cái lẫy này, làm cái lẫy này là mình thay nó tuổi thọ thấp nhá. Giờ mình tiến hành xử lý cái phần trên này nhá. Đây là sau khi mình xử lý này, các bạn nhìn này, cái phần này bằng này nhá, bên này cũng bằng này. Đây này, mình hàn này, hàn cái phần mặt này xuống này, tháo cái lẫy ra nhá. Đây cái phần bên trong này các bạn nhá, mình hàn cái phần mặt trong với mặt ngoài
chỗ này mình hàn vào. Thì cái này thực ra rất ít tháo nha các bạn nhé. Nhiều cái chỗ rìa này các bạn có thể hàn vào là hàn điểm mà để cho nó chắc nhé. Hàn điểm ở đây này, điểm đây này. Và cái chỗ như chỗ là bên trong là mình đã hàn này nhá. Hàn xong mình sẽ bổ sung thêm ít baking soda và ít 502 ở chỗ này nhá, đảm bảo cho nó cứng hơn nhá. Nó sẽ giữ chặt cái phần đấy nhá. Đấy, các bạn có thể tham khảo để mình phải xử lý xong. Mình xử lý cái phần này xong thì mình thay lẫy nhá. Thay lẫy thì nó sẽ cực đảm bảo đấy các bạn nhé. Rồi cái này nó hỏng tại vì chỉ có hơi nó phì hơi ra, hơi nóng làm sinh ra cái này bị mềm, bị biến dạng, nó bị hở, nó hỏng. Đấy. Giờ tiếp tục xong cái phần này rồi, cái lẫy này mình sẽ thay lẫy mới cho khách này, là nó sẽ quá là ok luôn nha các bạn nhé, không hở này. Đấy, các bạn có thể tham khảo cách xử lý của mình nhé. Còn đây là cái lỗi này, mình test một lúc thì nó báo lên lỗi F1 đấy. Nếu các bạn mà reset như mình nhé, nhắc lại là bấm cancel này và menu này, giữ khoảng 15 đến 30 giây nhá. Mà sau khi mình xóa lỗi rồi, mình bấm lấu mà nó không báo lỗi lại nhá, thì không cần mang ra thợ đâu. Thì có thể là lần đó là lần nó bị kẹt cái cảm biến nhá. Nó hoặc là cái đế lồi nó như thế nào đấy, tại thời điểm đấy nó bị lỗi, làm cho cái báo không báo được nhiệt độ về nên nó báo lỗi nhá. Đấy, mình reset thử xem. Như cái trường hợp này nó báo lại F1 này, nên là mình sẽ tháo ra, mình thay cảm biến nha các bạn nhé. Giờ mình sẽ tháo ra, tiến hành thay cảm biến này. Nồi này chắc là không tháo ra, nhưng mà không biết là cách xử lý, nên đã tháo hai ốc rồi. Còn hai ốc này cũng lỏng ngoẹt rồi này. Này anh thợ ở gần này mang qua mình, anh không chuyên về cái mảng nồi cơm nên là có nồi cơm là anh hay mang qua mình xử lý. Cái này các bạn có thể cắt bỏ đi nhá, thực chất nó không giải quyết được cái vấn đề gì đâu. Cái này thì mình muốn thay được cái cảm biến thì mình lại phải tháo cái cụm này ra nhé các bạn nhé. Để tiến hành tháo cái cụm này ra để xử lý thay cái cảm biến khác. Thay cái cảm biến này thì nó cũng dễ thôi các bạn. Các bạn nào có thì thay mới nhé, còn không thì mình sẽ xử lý. Đây mình rút tạm cái này ra để thay cho nó dễ. Đó, tháo cái cụm này ra. Đây bây giờ mình tháo cái cụm của cảm biến này ra này, tháo hai con ốc này ra là thay cái cụm cảm biến này bạn nhé. Nó báo lỗi F2 là lỗi cảm biến ấy. Cảm biến nó đang bị lỗi. Đa phần là mình thay cảm biến là xong nhé các bạn nhé. Mình cứ thay theo kinh nghiệm này. Đây là cái này mình bẻ thẳng ra này.
bẻ thẳng cái này ra nhá, cái kìm bóp thẳng nó ra, mình sẽ tháo được ra nhá. Tiếp tới này này, bẻ thẳng 3 cái chân này ra, 3 cái chân của cái rốn này ra, mình thay cái cảm biến khác nha các bạn nhé. Với những cái trường hợp mà mình reset lại mà nó không báo F2 thì mà vẫn nấu được thì không cần thay đâu các bạn. Cứ khi nào nó lỗi thì mình sẽ thay sau. Cái này các bạn không biết thay thì các bạn có thể mua bên ngoài. Đó, đây cái cụm này. Bạn nhớ là lắp như nào nhá. Lắp như nào để đâm đúng vào nhá. Quay video vào. Lấy điện thoại ra quay video vào để cho dễ xử lý nhá. Khi mình quên nhá. Đây mình sẽ lấy cái tô vít mình cậy ra. Hoặc là lấy cái đầu nhọn mình bẻ cái phần này ra là được. Thay cảm biến khác. Đây là sau khi mình lấy cái tô vít nha, mình cậy ra nhá. Đây mình nhấc được cảm biến ra này các bạn này. Đây cảm biến nó đầu giò như này. Đây mình cậy mạnh này nó cũng vừa đứt xong rồi. Cái này mình không mua được thì mình thay cái cảm biến của bếp từ vào nhé các bạn nhé. Nồi Toshiba thì nó sẽ cảm biến nó là 100k nhé các bạn nhé. Đây là con cảm biến của bếp từ nha, 100k nhé. Sẽ hàn vào đây. Nhiều bạn cứ đi mua thì rất là khó nhé. Nên là mình xử lý đi mua cái cụm này nhiều khi mua không có đâu. Nên là mình xử lý bằng cách này nhé. Hàn thiếc vào đây. Sau khi hàn một đầu nhé, các bạn lấy gen đấy, có loại gen trong đấy, gen trong hoặc là cái ống nhựa nhá, cái ống như dạng như này này, ống như này này, mình sẽ đút qua nhé. Cái này mình vừa này, cái này có ống của mình nó hơi bé một chút, mình cắt một đoạn này, mình sẽ lồng vào nhé. Đây mình lồng vào như này này, mình quay cho mọi người xem thôi, chứ còn bình thường mình có cái ống gen nó to hơn đấy. Cái này sau mình sẽ xử lý cái ống gen to hơn để đảm bảo nhá. Mình luồn cái này vào để cho khi nó bảo vệ giữa hai cái phần này nó có điện 5V nhá, thì nó sẽ không bị dẫn ra cái phần đáy của cảm biến nhé, làm cho bị chập nhé các bạn nhé. Những cái phần này là nó tiếp truyền ra cái phần sắt này thì là mình làm bị lỗi nha các bạn nhé. Đây sau khi mình hàn xong nhá, thì cái phần đầu này
mình lại nhét lại như ban đầu thôi. Cái điểm đầu giò này mình làm sao mình giữ đúng cái miếng cách nhiệt ở đây nhá, để cho nó tránh cái tình trạng cái phần này nó hở dây ra, nó dẫn vào cái đáy này nhá. Đây là sau khi xử lý xong nha các bạn nhé. Xong rồi mình tiến hành nắp vào. Nắp thì như lúc ban đầu mình tháo ra thôi. Nắp như nào mình tháo ra như thế nhé. Sau khi lắp xong nha, các bạn test xem cái độ này của nó chuẩn không. Đến khi mình lắp vào nha, lắp vào khung này. Đấy, thế là mình lắp vào khung này rồi mình bắt vào thôi, cũng không có gì cả. Mình lại hơi cầm mấy kìm mình hơi vặn ra để cái phần này nó không bị trôi nhé các bạn nhé. Cho dây vào thôi, khi đó test thôi. Thế lắp vào rồi test tiếp nha các bạn nhé. Tiến hành lắp vào đây các bạn này. Lắp vào xong là mình cắm điện và mình test. Không thấy báo lỗi là ok nha các bạn nhé. Sau khi thay xong nhá, lắp vào này, các bạn bấm nấu nhanh này để mình test thử nha. Nấu một vài lần thì đảm bảo không xuất hiện F1 hay F2 là ok nhá. Theo kinh nghiệm của mình là mình thay là hết nha các bạn nhé. Đấy. Đấy là F2 nó cũng không có gì cả. Nếu mà nó nặng hơn ấy, về hỏng trên mạch thì khi đó mình thay thì thay cảm biến như mình vừa thay ấy, thì là không được đâu các bạn nhé. Nhưng mà trường hợp cái đấy thì nó rất là ít nha. Các bạn làm như mình này là các bạn đã xử lý được lỗi F2, xử lý được cái phần lắp này nhá, đảm bảo nó cơm nó không bị xì hơi, nó hỏng nữa nhá. Chúc các bạn thành công nhá. Cái video này mình xin kết thúc tại đây nhá. Vì mình